Trứng, một nguyên liệu rất quen thuộc ở trong bếp. Mình có thể kể được cả trăm cách để sử dụng trứng. Xạo chó. Hôm nay mình sẽ làm trứng Scotch hay còn gọi là Scotch egg. Đây là một món ăn picnic khá là quen thuộc và nổi tiếng. Món ăn này được làm bằng cách luộc trứng, sau đấy bọc một lớp thịt ở bên ngoài, tẩm bột chiên giòn, và mình thì sẽ ăn cùng với một sốt gọi là sốt Hollandaise. Đây là một loại sốt tương tự như mayo, nhưng mà thay vì được làm từ dầu thì sẽ làm từ bơ và ăn nóng. Cùng bắt đầu thôi nhé. Việc đầu tiên chúng ta sẽ phải làm là bơ nâu. Trong nồi con cho khoảng 250g bơ không đường, và ở nhiệt độ cao chúng ta sẽ nấu bơ. Bơ nâu nó có vị thơm ngậy hơn bơ bình thường và chúng ta sẽ dùng để làm sốt. Bơ tan rồi thì sẽ khuấy liên tục trong khoảng 2 đến 3 phút cho tới khi bơ ngả màu nâu là lấy ra được rồi. Bơ rất nóng nên sẽ còn ngả màu hơn nữa sau khi lấy ra. Bỏ ra bát sắt và cho vào tủ lạnh để bơ nguội bớt. Nhớ là không được để cho bơ bị đông cứng. Tiếp theo chúng ta cần làm là luộc trứng. Có rất nhiều cách để luộc trứng, nhưng mình thấy đây là cách lúc nào cũng cho mình quả trứng đẹp và không bị dính vỏ. Đun nước sôi để ngập trứng. Sôi rồi thì sẽ cho 3 quả trứng vào luộc. Chúng ta sẽ luộc trong khoảng 5 phút thôi, vừa đủ để lòng trắng chín. Khi sôi rồi thì sẽ vớt ra và cho ngay vào nước đá để trứng không bị chín quá. Đồng thời thì cũng sẽ giúp bóc vỏ dễ hơn. Luộc trứng lòng đào để tẹo, ta còn phải rán thêm một lần nữa, lòng sẽ chín hơn một chút. Đập trứng và lăn để làm vỡ vỏ xung quanh trứng. Sau đó các bạn sẽ bóc vỏ ở dưới nước. Đảm bảo lần nào trứng cũng đẹp và không bị dính vỏ luôn. Tiếp theo là hành lá, chúng ta sẽ thái thật là mỏng. Hôm nay mình dùng hành bé, nhưng nếu mà không tìm được thì có thể thay bằng hành lá to. Thái mỏng rồi thì cho ra bát để tẹo chúng ta dùng tiếp. Sau đấy chúng ta sẽ cắt rau ngò. Bình thường mọi người hay nhặt lá bỏ cọng, nhưng mà với rau này thì phần cọng thật ra lại có rất là nhiều hương vị, nên là chúng ta sẽ chỉ bỏ cuống và sẽ thái cả cọng trên. Gom rau thành cụm, cuộn lại và thái mỏng. Xoay 90 độ và chúng ta sẽ băm lát rồi còn mỏng hơn nữa. Băm thêm một vài lần nữa và chúng ta có thể bỏ chung vào với cả hành lúc nãy. Tới lúc trộn nhân rồi, trong một tô to cho 454g thịt lợn băm, 10g xì dầu, 10g nước mắm, 12g mù tạt Dijon, 4g hạt tiêu, 15g đường nâu, 1g ớt cayenne, 5g bột ngũ vị hương, và kết thúc là 1/3 chỗ hành và ngò chúng ta vừa băm là chúng ta có thể bắt đầu trộn nhân. Khi trộn nhân nhớ đeo găng vào và chúng ta sẽ trộn cho nhân thật là nhuyễn, và phải nhào như là nhào bột bánh, gập lại và ấn xuống cho tới khi mọi nguyên liệu đã trộn lẫn vào với nhau và nhân trở nên mịn hơn. Phần nhân mịn sẽ giúp lúc bọc trứng dễ hơn và không bị vỡ vỏ. Cho lên cân và chúng ta sẽ đo chắc là được khoảng 500g nhân, chia đều ra làm 4 mỗi phần nặng 125g. Lúc nãy mình luộc có 3 quả trứng thôi nên là đành ra phải luộc thêm một quả, xin lỗi các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ bọc trứng. Trên thớt cắt một lớp màng bọc thực phẩm to, ở giữa đặt phần thịt vừa cân và ép xuống cho phẳng. Ép càng đều thì phần vỏ bọc trứng sẽ càng đều hơn. Cho trứng vào giữa nhân và sau đấy gom 4 góc và tụm lại sao cho phần thịt bọc toàn bộ bề mặt trứng. Cố để ép hết khí ở bên trong ra ngoài. Gỡ lớp màng bọc thực phẩm ra và dùng tay nắn lại sao cho phần vỏ mịn màng trơn tru, giống như một quả trứng cỡ bự. Ý tưởng là một quả trứng ở bên trong một quả trứng. Sau khi đã nặn xong trứng thì chúng ta sẽ tẩm bột. Nhớ là qua 3 bước: bột mì, trứng nhớ đánh và trộn trứng lên nhé, và bột panko hay là vụn bánh mì. Lăn trứng qua bột, nhớ phải lăn sao cho phủ đều một lớp bột, lăn qua trứng. Nếu bột phủ đều thì trứng sẽ dính vào rất là dễ, và cuối cùng là lăn vào bột panko. Dùng tay ấn sao cho bột dính chặt vào lớp trứng và không có chỗ nào bị trống. Trống là tẹo các bạn sẽ được xem pháo hoa trong nhà trên chảo dầu luôn ấy. Cho dầu vào nồi, đủ dầu để chiên nửa mặt trứng và làm nóng tới khi dầu đạt khoảng 285 độ F. Chúng ta muốn nhiệt độ thấp thôi để trứng được chiên và thịt sẽ được nấu hết, không bị sống ở bên trong. Cẩn thận cho trứng vào nồi chiên. Lật và lăn thường xuyên để trứng chín vàng đều ở bên ngoài. Rán khoảng 5 phút hay tới khi vỏ vàng đều là được. Lấy ra cho lên giấy thấm dầu và để nghỉ khoảng 5 phút. Trong một nồi con cho nước tới nửa nồi và đun lim dim. Nước nóng thì để một tô chống nhiệt lên trên và cho một quả trứng cùng một lòng đỏ trứng vào, một thìa nước và một thìa giấm balsamic, rồi khuấy đều lên. Chúng ta sẽ nấu trứng sao cho trứng đặc lại ở trên nồi nước. Phải khuấy liên tục ở lửa thấp để trứng chỉ đặc lại từ từ. Nếu mà nhanh quá thì sẽ thành ra chúng ta đang làm trứng chưng ạ. Khuấy nếu mỏi tay quá thì hãy nhấc bát ra khỏi nồi và nghỉ ngơi một chút, sau đấy lại đặt lên nồi và khuấy tiếp. Tới khi trứng đặc lại như thế này rồi thì các bạn có thể từ từ khuấy bơ vào. Ít một để bơ không bị tách khỏi trứng. Trộn tới khi hết bơ nâu là xong rồi. Nêm sốt với muối, thêm giấm balsamic nếu cần và số hành ngò còn lại từ lúc nãy. Sốt không nên mặn quá nhưng cần đủ độ chua để giúp cho ăn thì đỡ bị ngấy. Nếu sốt quá đặc thì tùy chỉnh bằng nước lọc nhé. Nhớ phải khuấy đều lúc cho nước vào. Tắt bếp và để tô trên nồi nước để giữ sốt ấm. Trứng sau khi được nghỉ thì cắt đôi và trông nó có đẹp không hả các bạn? Đúng nghĩa trứng ở trong trứng luôn. Trong một tô con, cho 2 nửa trứng vừa cắt vào,
dưới sốt vừa làm lên trên và kết thúc bằng mật ong và kết thúc bằng mật ong ấm là được rồi. Cho ít thôi, mình dưới hơi mạnh tay nó bắn hết ra ngoài mất rồi. Và vậy là xong rồi. Đây có phải là món đẹp nhất mình từng bày không? Khả năng cao là không. Lúc mình bày xong thì thực ra là mình hơi thất vọng một chút, tại vì là rõ ràng là quả trứng cắp đẹp như thế rồi, nhưng mà đến lúc mà cho sốt lên chay xứ mất, xong rồi mình cho mật ong lên thì nó lại hơi nóng và làm sốt chảy ra ngoài. Nhưng mà không sao, mình ở đây là để ăn thử, mình muốn nấu một món ngon. Trình bày nó cũng chỉ là một phần thôi. Mời các bạn nhé. Sốt hollandaise mình làm nó hơi thiên về mặt chua một chút. Nó giúp cho cân bằng cái sự béo của thịt. Và thịt thì mình nêm theo phong cách hơi châu Á, nên là mình nghĩ là nhiều bạn sẽ thích. Đặc biệt hơn là mình dưới mật ong lên trên, nên là nó làm cho món này có một chút ngọt, có một chút chua. Trứng Scotch là một món ăn khá là dễ làm và các bạn có thể ăn được với rất nhiều các món khác nhau. Các bạn có thể ăn với cơm, các bạn có thể ăn với bánh mì, các bạn có thể ăn với salad, hoặc là các bạn có thể ăn không. Sự lựa chọn nằm hoàn toàn ở các bạn. Nếu như có là thử làm theo thì hãy chia sẻ với mình nhé. Mình hứa là các bạn sẽ không thất vọng đâu. Instagram và Facebook mình sẽ để ở ngay đây. Nếu thích video thì hãy like, share và subscribe cho kênh của mình. Cảm ơn, tạm biệt và see you soon.